Phụ thân đã giúp con tìm được thê tử có bát tự hợp mệnh. Con trai đáng thương của ta ơi! Là Tân nương. Các ngươi quấy nhiễu ta yên nghỉ, đào thi thể ta lên, còn muốn ta hầu hạ đứa con trai đã khuất của các ngươi. Không sợ nửa đêm ta đến tìm các ngươi sao? Nếu các ngươi đã thích buôn bán người chết như vậy, lại không nỡ xa con trai đến thế, chi bằng cùng xuống đó bầu bạn đi. Cô ta có bóng. Cô ta là người, không phải ma. Cô là người, không phải ma. Ta lại ước gì mình là ma thật đấy. Hồng Lô Khanh, Quách Thụy Lâm, ông nhìn kỹ xem ta là ai. Cô là huyện chúa Phúc Xương. Hôm nay là nội vệ Lý Bội Nghi. Vụ án nữ tử chưa thành thân bị trộm thi thể ở thành Tây Kinh xảy ra liên tiếp không ngừng. Đám đào mộ giặc thì bắt được khá nhiều, nhưng kẻ chủ mưu phía sau trốn quá kỹ, quả thật không dễ gì tóm được. Đến thi thể quý nữ nhà quan mà các ngươi cũng dám trộm, đúng là ngông cuồng thật đấy. Đường đường là Hồng Lô Khanh mà lại cấu kết với bọn trộm cướp, đào trộm thi thể nữ tử, vi phạm luật pháp, lén tổ chức âm hôn. Hồng Lô Khanh, ông có nhận tội không? Nhận tội với cô thì dễ thôi. Có điều, dù là quan phủ xét án thì cũng phải có nhân chứng, địch chứng. Xin hỏi huyện chúa, cô lấy cái gì để định tội ta? Ông đào trộm thi thể của Tạ Xảo Liên. Huyện chúa, cô đang đùa đó à? Ở đây làm gì có thi thể của Tạ Xảo Liên? Hóa ra là vậy. Ta không có dịch chứng, nhân chứng cũng chỉ có một mình ta. Xem ra Hồng Lô Khanh muốn một mất một còn với ta là do cô ép ta cả. Lên cho ta. Quách Thụy Lâm, ông già nên hồ đồ rồi, quên mất rằng ta không chỉ giỏi phá án mà võ công cũng không tồi. Huyện chúa chưa già, nhưng cũng hồ đồ rồi. Chắc là đã quên vì để giả chết nên đã uống bế tức đan. Nếu sau khi tỉnh lại vận động mạnh, ắt sẽ tự tổn hao khí huyết. Xem ra hôm nay ta không may mắn. Có điều Hồng Lô Khanh, hãy suy nghĩ kỹ lại đi. Dù sao giết chết một huyện chúa cũng không phải chuyện nhỏ đâu. Ta cũng không muốn chuốc lấy rắc rối như thế này. Muốn trách thì trách cô, quá thông minh, quá tự phụ. Đã chơi thì phải chơi lớn một chút mới đã. Nào, nếu huyện chúa muốn chơi lớn một chút thì ta sẽ tác thành cho cô. Đứng lên. Hạ tán người chết thì có gì vui?
chôn sống mới đã ghiền. Quách Thụy Lâm, sau khi thành ma, ta nhất định sẽ quay lại tìm các ngươi. Có cách nào trấn áp được hồn phách ả không? Không để ả quay lại tác quái tác quái nữa. Ông muốn làm gì? Hạ tán người sống thì oán khí nặng quá, phải đóng đinh gỗ đào này vào cơ thể, đảm bảo sau khi cô chết sẽ biết đường an phận. Huyện chúa đã vào trong gần nửa canh giờ rồi. Nguy rồi, xảy ra chuyện rồi. Đến ngoài trạch, mau đi theo. Cứu người là chính, bắt người là phụ. Rõ. Không có gì cả. Đi. Đó là huyện chúa Phúc Xương đấy. Ngộ nhỡ có người tìm đến. Phu nhân đừng sợ, hai ta chịu nổi đau mất con. Gần đây đều không khỏe, chưa từng ra khỏi cửa. Huyện chúa Phúc Xương đó thì có liên quan gì đến chúng ta? Nhưng nội vệ đã đuổi đến tận nghĩa trang Quách gia chúng ta rồi, thì đã sao chứ? Bên trong nghĩa trang đâu có ai. Ngoài trạch cũng đã được quét dọn sạch sẽ. Riêng thi thể của ả ta thì đừng mong đời này có ai tìm thấy. Muốn nói gì thì nói mau đi. Nếu đã xong lễ thì cha chồng, mẹ chồng đợi con hiếu kính hai người cho thật tốt nhé. Đóng nắp quan tài lại. Nhanh lên. Phu nhân đừng sợ. Chắc lúc này đồ chết yểu đó qua cầu nại hà rồi. Ma. Cha chồng, mẹ chồng, chúng ta gặp lại nhau rồi. Người đâu? Người đâu? Toàn bộ Quách phủ đã bị nội yết cục khống chế. Hồng Lô Khanh, ông hết đường trốn thoát rồi. Cô. Huyện chúa. Huyện chúa. Huyện chúa. Ông đóng vào người ta 4 cây đinh gỗ đào, ta trả ông 4 nhát kiếm. Không quá đáng nhỉ? Mạng của cô lớn thật đấy. Năm xưa cả nhà bị tàn sát mà cô có thể may mắn thoát chết. Hôm nay bị chôn sống trong quan tài mà vẫn không chết nổi. Đi.
Huyện chúa, huyện chúa. Hồng Lô Khanh của chúng ta đến giờ vẫn chưa biết mình phạm phải tội gì. Đương nhiên ta biết việc lén tổ chức âm hôn không làm gì được ông, nhưng hiện giờ tội danh của ông là mưu sát bổn huyện chúa. Ông đoán xem thánh thượng sẽ xử ký ông ra sao? Cô cố ý rơi vào tay ta, cố ý để ta chôn sống. Huyện chúa tự mình uống bế tức đan, làm sao huynh được? Huyện chúa, nếu lão thần có thể xoay sở chuyện hòa thân của thập ngũ công chúa, liệu có thể đổi lấy một con đường sống chăng? Giải đi. Huyện chúa, huyện chúa ơi, huyện chúa, chuyện hòa thân của thập ngũ công chúa e là thật sự hết cách rồi. Đi điều tra hồi hộp dương tự đó xem. Dân. Huyện chúa, người lại vì điều tra án mà dài dò bản thân ra nông nổi này, có đáng không? Phá được vụ án lớn thế này, tất nhiên là đáng rồi. Dụ nữ có sao là đứng đầu chồng Huyền Hiêu, lưu lại hơn 1 tháng, màu sắc xanh pha đen. Ghi lại đi. Đây là điềm đại hôn, không thuộc phận sự của mình thì không được can dự. Thánh thượng đã đặt quy tắc: người quan sát tin tưởng, không được bói đoán, không được phán định từ lâu. Tết Nguyên Tiêu năm đại lịch thứ 13, hồi hột dương tự đến kinh đô nghênh cưới thập ngũ công chúa. Thánh thượng thuộc phi giá đáo. Thánh thượng vạn tuế. Thuộc phi Trường Lạc. Miễn lễ bình thân. Khai tiệc. Thanh minh đến, sông biển mở, hàng ngàn thuyền chở lương thực từ đường Lưỡng Chiết xuôi vào kinh đô. Thành Đông Kinh, kinh đô của 8 phương vạn quốc, kết nối thiên hạ, cai trị 4 bề. Từ hôm nay, thành Đông Kinh sẽ mừng lễ trong 7 ngày. Thiên hạ chung vui, cùng đón lễ hội. Lên thuyền qua, ngắm pháo hoa trên sông nào. Cà thơm quả ngọt, chỗ ngồi thanh nhã đây. Cháo đặc, bánh lúa mạch, sữa đặc phô mai,
Mua ít đồ nguội về ăn nào. Hôm nay quan phủ còn bắn pháo hoa đấy. Đi nào, đi xem thôi. Quý khách, Thanh Ninh dịp lành, cầu phúc ước nguyện. Ngài chọn mua chiếc đèn lồng đi ạ. Thanh Ninh ngài đẹp dạo dây sông thưởng mạng cảm xuân. Vị ký nóng đèn lồng đẹp nhất tối nay. Vị ký ngắm đèn lồng đẹp nhất tối nay đây. Để ý vào chứ. Có sao không? Ta không sao, xin đa tạ. Huynh đây là họa sĩ sao? Thưa dân, tại hạ là Trương Trạch Đoan, Triệu Bất Du của Đại Lý Tự. Liệu có thể thưởng thức tranh của huynh được không? Những bức tranh này đều là đồ bỏ. Huynh vẽ khung cảnh trước mắt sao? Ta biết thứ còn thiếu là gì. Thiếu gì vậy? Cái hồn. Ta nói bừa đó, nói bừa thôi. Trương huynh, ta có một lời thỉnh cầu không đúng mực thế này. Lát nữa ta và gia đình sẽ đứng đó ngắm pháo hoa. Huynh có thể dạy thêm nhà ta vào tranh được không? Được chứ rồi. Vậy ta qua đó lấy chỗ trước đã nha. Vẫn chưa giải đã mà. Thôi bà cha, đại ca đang đợi kìa. Đại ca đang chờ chúng ta đó. Cô nương, có người rồi. Cô sang bên kia xem nhé. Thôi, sang bên kia vậy. Có người rồi. Cảm tạ đa tạ. Chà, mau lên nào. Đại ca, sao giờ mọi người mới đến hả? Mau lên nào, đây là chỗ đẹp nhất đó. Đứng đây giữ nhé. Chờ tổ tậu của mùi tới. Đạp tới giờ lành. Pháo hoa dưới trăng, thanh minh hương thịnh. Thắp đèn, đốt nến. Trong bên đó kìa. Qua đây nào. Đẹp quá đi. Nương tử ơi, tổ tẩu đến rồi. Cẩu tẩu ơi, cẩu tẩu. Bọn ta ở đây này. Chú Lý à, ta xuống thuyền ở Hồng Kiều. Chắc ta đưa những chiếc ô này đến Lâm Phủ trên đường Tống Nghi Kiều nhé. Vậy là xong của hôm nay rồi. Cẩu tẩu, dứt giải cho chú rồi. Bọn ta ở đây này. Có nhìn thấy chưa? Tẩu tẩu mùi như này gọi là phấn son chẳng đậm tôn qua dạy nhẹ sắc xuân. Đại ca huynh có tài cán gì mà cưới được tỷ ấy vậy? Nương tử à, thắp đèn nào. Đây, hai ta cùng giữ lấy. Mặc Nhi, để làm kiểu gì mà chiếc đèn lồng này khác với của mọi người thế? Cậu tẩu, vậy cứ thắp lên là sẽ biết rước đà. Đúng rồi. Nhanh vậy luôn. Điểm tốt đó. Mong muốn của chúng ta sẽ thành sự thực nhanh hơn những người khác. Đúng là chỉ có đại ca hiểu đệ. Khắp phương tụ tập, thông thuận phồn hoa. Thành Đông Kinh đúng là phồn thịnh quá. Đèn mới là đúng là khung cảnh yên bình chứ. Trong bao nhiêu chiếc đèn lồng này cũng có một chiếc là của nhà ta. Đã đến lúc xây một căn nhà của riêng chúng ta ở thành Đông Kinh này rồi. Nương tử, suốt ngần ấy năm chúng ta tích góp được bao nhiêu rồi? Chàng đoán xem. 300 quan tiền à? Cứ mạnh dạn lên. 500, 800. Nhiều vậy sao? Gần đây ta mới nhận một đơn mua ô lớn từ Thái Phủ Tự. Ngày mai sẽ giao hàng xong nhận tiền. Là chúng ta tiến gần thêm một bước đến chuyện mua nhà mới. Ta biết rồi, nương tử. Ta sẽ chăm chỉ hơn nữa. Ông phu nhân, nghe nói ông phu nhân nhận đơn hàng của Thái Phủ Tự. Lớn ra phát. Cam đại quan nhân, hai người cứ nói chuyện. Ta xin phép đi trước. Phu nhân à, ta đặc biệt đến đây để chúc mừng đấy. Dạ. Có mối làm ăn nào trên con phố này mà Cam Tuần Phán không biết đâu. Ta đã biết là ngài sẽ ghé qua. Đây là chuẩn bị cho ngài đấy à?
Phu nhân có biết ở đây có thứ còn có giá trị hơn những thứ này không? Muốn biết chuyện sau đó thế nào, chúng ta hẹn lần tới kể, đừng lần sau nữa. Kể đi mà kể đi. Đi thôi. Sao hôm nay xong việc sớm vậy? Lão Lý à, sập kể chuyện này mỗi tháng kiếm được bao nhiêu thế? Sao đây? Công hoàng gia không đủ ăn à? Còn cướp bát cơm của ta. Ta thấy huynh làm cũng ra gì mà nói gì việc kiếm tiền. Làm sao so được với đại lý tự của các huynh? Triệu Đại Lang, Thị mô gặp chuyện rồi. Thí trưởng nhà Địa Cam đại quan nhân kiên làm quyền. Gây khó vậy. Vậy mà cái thứ này lại bán được cho Kiều Đình à? Phu nhân, cô nói xem, đống ô này có vấn đề hay là không đây? Chiếc ô này có vấn đề, vẫn cần chỉnh lại. Hôm nay tạm thời chưa bán ra. Nhanh ngược nhỉ? Ta thích lắm. Làm cái gì? Các ngươi làm gì đấy? Nương tử, ngươi dám động vào nương tử ta, ta đánh chết ngươi. Kiều Bất Du, tẩn cho ta. Các người lấy tư cách gì đánh chàng ấy? Buông ra. Buông ra. Nhưng lại, các người lấy tư cách gì mà đánh người? Kiều Bất Du, Tìm bộ ông gia gây rối trật tự thị trường, đập nát cái chỗ này cho ta. Đừng buồn nhé. Nương tử, không sao đâu. Hôm nay không nên chán nản. Nàng có còn nhớ hôm nay là ngày gì không? Nàng nhìn này, vết xem kịch sao? Vết thương của chàng còn đau không? Hơi hơi thôi. Nàng đau lòng mà. Yên tâm đi, da ta dày lắm. May là chuyện đã qua cả rồi. Hôm nay là một ngày đáng để kỷ niệm. Hai ta đã quen nhau 15 năm rồi. Giờ này mọi năm trước chúng ta đều ra rạp xem hát kịch. Vậy nên dù hôm nay có chuyện gì xảy ra đi nữa cũng không được ngoại lệ. Cho tỷ tỷ này đây, tạp kỹ, cá cược, ảo thuật, múa rối bóng, cả ngày lẫn đêm, đủ màn biểu diễn vô cùng đặc sắc. Cam đại quan nhân, sao hôm nay này lại rảnh rỗi? Ta đến để gặp một người. Đại nhân, nào. Cam đại quan nhân, đi nào. Hay quá.
Ngài đi thông thả nhé. Đi thông thả à? Đi thôi, lên đằng trước lấy chỗ đẹp. Nương tử, lên đằng trước đi. Tiên kiêu sĩ cùng ảo thuật thần. Ba, nương tử, ta từng xem vở kịch này rồi. Chúng yêu tranh sắc. Một nữ tử dũng cảm vô tình bước vào thế giới yêu quái, gặp phải một yêu quái sành thóc rồi đánh bại. Còn yêu quái, nghe chàng kể hay xem người ta biểu diễn đây? Nàng không tin thì cứ xem đi. Ra rồi kìa. Hay. Chính là nó đấy. Nàng biết không, nghe nói à, tiếp theo sẽ có một màn. Cái gì mà chúng yêu nhảy múa. Huynh đệ am hiểu ký kịch, cũng biết sơ sơ thôi. Ta từng xem mấy lần rồi. Thật sao? Đến màn thứ ba là kể về ma dương đó. Kể tỷ đến rơi đồ này. Đa tạ nhé. Vậy nữ tử này là cuối cùng yêu quái sàn thóc kia là đem lòng yêu con yêu tinh đó, rồi chuyện của nó bị vạch trần. Chốc nữa trên sân khấu sẽ xuất hiện một cái đầu trống ngôi trống ngoác. Cuối cùng ma dương sẽ nôn hết tất cả những người mà nó đã ăn ra ngoài, biến thành yêu tinh. Nương tử, nương tử ơi, nàng ấy đâu rồi? Xin hỏi có thấy nương tử của ta không? Ai là nương tử huynh thế? Xin hỏi có trông thấy cô nương đứng bên cạnh ta lúc nãy không? Không thấy. Xin hỏi huynh đệ có thấy nương tử ta không? Không, nàng ấy mặc cái áo sắc xanh nhạt, đầu cài chiếc trâm màu đỏ. Hình như đi hướng đó đấy. Đa tạ nhé. Ta nhận được tình báo, biết hết mọi chuyện trước kia của cô rồi. Cô đi theo ta, ta sẽ không bao giờ kể bí mật của cô ra. Nếu cô không nghe lời ta, ta chỉ đành đưa cô về phủ Khai Phong thôi. Cam đại quan nhân là kẻ nào đã vu khống ta? Có thể để hắn đối chất trực tiếp với ta được không? Sao cô vẫn không hiển mã? Hai người có từng trông thấy nương tử ta không? Mặc cái áo sắc xanh nhạt, cài cây trâm màu đỏ, chưa gặp bao giờ. Có phải cô hay không? Bây giờ ta là người quyết định. Chỉ cần cô đi theo ta, ta sẽ tìm ra những kẻ đã chỉ điểm, giết chết bọn chúng. Chủ quầy, xin hỏi có thấy nương tử ta không? Đàn ấy mặc cái áo sắc xanh nhạt, cài cây trâm màu đỏ, dây thắt lưng vàng nhạt. Đấy là nương tử của huynh đàn. Nàng ấy ở đâu vậy? Vừa rồi ta chỉ thấy hình như cô ấy đi vào nhà kho của gánh hát thôi. Giật, xin đa tạ. Nương tử, nương tử. Ta giết người mất rồi. Nàng không sao chứ? Ta ra ngoài để đi nhà vệ sinh, kết quả đi nhầm đường nâng vào cái kho này. Sau đó Cam Lượng theo ta vào đây, chúng ta tháo chiếc trâm ra để tự vệ. Cuối cùng hắn ta vẫn nhào đến, hắn ta chết rồi. Ta đã giết người, ta sẽ đi báo quan phụ. Nương tử,
Đừng đi báo quan. Tên khốn này thường xuyên gửi các cô nương tới chỗ cha nuôi trà đạp. Cha nuôi hắn là tâm phúc bên cạnh Thôi Quý Phi. Nếu nàng báo quan thì chúng ta sẽ chết chắc. Vừa rồi lúc ta vào, một người bán hàng rong đã nói với ta là nàng ở trong này. Tên đó nhìn thấy ba người chúng ta lần lượt bước vào đây. Nếu ngày mai có ai đó tìm thấy thi thể hắn ta thì sẽ báo quan. Tên đó có khả năng khai ra hai chúng ta. Vậy phải làm sao? Ta sẽ không để nàng phải ngồi tù vì tên cặn bã này đâu. Chắc chắn là ta sẽ có cách. Để ta nghĩ xem đã. Chắc chắn là ta sẽ có cách. Chắc chắn là ta sẽ có cách mà. Nếu không có thi thể thì sẽ không có án mạng. Nào, trong cái đầu ma thuật của ta đây, nó ẩn giấu cơ quan. Trông có càng khôn. Tại sao lần nào hai chúng ta cũng là người khiêng đầu thế? Đi nào, uống 2 bát nước cái đã. Cho 2 bát nước đi. Có ngay, bội nói là nặng nhất đấy. Nương tử, chốc nữa nàng ra xem kịch trước. Ta đi cùng chàng. Không, chúng ta rời đi cùng nhau quá lâu. Những người đứng cạnh sẽ nghi ngờ. Để mình ta làm là được. Sao chàng làm nổi một mình? Nàng cứ yên tâm. Đương tử, phương pháp giết người và giấu xác ta đã thấy nhiều trong hồ sơ rồi. Nàng đi đi. Hôm nào cũng làm việc nặng nhọc thế này, có mà mập chết mất. Nhanh tay hết. Khiêng cái đồ đầy xong còn phải xơi sân khấu đấy. Nương tử, bên đó chọi gà. Chúng ta qua xem đi. Mổ nó đi, mổ đi. Mổ nó đi, mổ đi. Đánh đi. Đánh đi nào. Sao hôm nay cái đầu này nặng thế nhỉ? Huynh dùng sức tí nữa đi xem nào. Bên ta nặng quá. Nàng đi trước đi. Mổ nó đi. Đi đi. Hay quá. Nửa đêm đã điểm. Quỷ môn mợ. Này, làm gì thế? Từ đâu ra thế nhỉ? Bao trong kìa. Sao yêu quái rùa lại có 2 đầu vậy? Chuyện gì vậy? Trước đây có diễn như thế đâu. Đúng đó. Sao lại có thêm một yêu quái 2 đầu? Sao nó lại có 2 đầu? Đúng đấy. Ngươi có thấy con quái vật này bao giờ chưa? Sao yêu quái rùa này lại có thêm một cái đầu nhỉ? Hay. Chắc chắn là đổi tình tiết rồi. Đổi tình tiết rồi. Chắc chắn là đổi tình tiết. Hay quá.
Nương tử, là ta đây. Đi theo ta. Phủ Khai Phong. Sao lại to miệng thế? Huynh đây đến điều tra án hay là báo tin hả? Đại nhân, trong rạp sắp có chuyện lớn rồi. Có chuyện gì thế? Ta lấy nghe được là tin tặc Cam Lượng nhận được một bức thư bí mật, bảo hắn ta đích thân bẫy một tên tội phạm quan trọng ở trong rạp ngày đêm nay. Tội phạm quan trọng nào cơ? Ta không biết, từ từ đã. Thiết Xích, có đây, đưa người của chúng ta bao vây cả rạp hát đi. Chỉ được vào, không được ra. Đã hiểu. Nào, mấy người các ngươi nhỏ tiếng thôi. Cam Lượng nói một khi bắt được tên tội phạm quan trọng này, ngày mai hắn ta sẽ ngồi vào cái ghế tuần sứ cả quân của ngài. Ta không thể nuốt trôi cục tức này, dứt khoát nhán đường hắn ta luôn. Chúng ta điều tra vụ án thì cứ điều tra vụ án, đừng dính dáng gì đến ân oán. Tìm Cam Lượng trước đã. Dạ. Cha làm kiểu gì vậy? Không hiểu tên này ăn cái gì không biết. Nặng quá đi. Nương tử, không sao đâu. Trên tay đàn có vết máu. Mau đi rửa tay đi. Mau lên, mau. Tại sao quan phủ lại đến đây? Rõ. Là thật. Không thấy Cam Lượng đâu cả. Chúng ta đã tra hỏi khắp nơi. Một tên bán hàng rong bảo là Cam Lượng giờ trong kho của Lạp Hát, nhưng không thấy hắn đi ra. Là tên bán hàng này đây. Điều Nguy vừa nói có thật không? Hoàn toàn là thật à. Đúng thật là Cam Lượng phải không? Mấy người muốn bán nhỏ và bán rong rong rạp như bọn ta muốn không biết Cam đại quan nhân cũng khó. Đại nhân, vấn đề chính là có 3 người đi vào, 2 người đi ra. Cam Lượng thì biến mất. Đại nhân, đã lục soát hết rồi, không có dấu vết đánh nhau nào hết. Không có vết máu ại dạ không? Không có lối ra nào khác sao? Dưới nền, mặt tường, trần nhà đều khép kín, chỉ có lối ra này thôi. Đại nhân, đã phong tỏa cả rạp rồi, chỉ được vào, không được ra. Chắc chắn đôi phu thê đó vẫn ở trong rạp. Ta vốn không muốn vạch trần chàng. Thêm lần nữa đi. Giật nhau đi. Giật nhau. Hay lắm. Tạp kỹ, cá cược, ảo thuật múa đối bóng, cả ngày lẫn đêm, đủ màn biểu diễn vô cùng đặc sắc. Đây chính là 2 người mà người bán rong nói tới. Thôi ti dạng phúc của phủ Khai Phong, cố chấn cố tuần sứ tuần diện tả quân phủ Khai Phong. Mặt bị sao thế? Lúc ban ngày da đập thôi, không có gì nghiêm trọng. Chàng bất cẩn quá đó. Có biết tại sao lại tìm các ngươi không? Dạ không biết.
Mấy Thành Minh, mà sao ngươi đổ nhiều mồ hôi vậy? Chàng ra mồ hôi à? Ta bảo mà vở kịch đó có gì hay đâu. Bao nhiêu người dưới sân khấu hò hét đến mức đỏ mặt, khản cổ. Chàng cũng hét ra cả mồ hôi rồi. Tao đi này, sao mà nàng hiểu được? Đó toàn là mấy trò mà hồi nhỏ nam tử bọn ta hay chơi. Đây, làm thế này này. Xin hỏi hai vị tên gì? Ta là Triệu Đại Lang của Triệu gia ở Hạnh Trúc Nhi. Triệu Bất Du, bình thường ta làm việc ở Đại Lý Tự. Trước viết thư lại, ta cũng từng đến phủ Khai Phong của các nhà để dỗ đừng có bắt hoàng lầm họ. Đây là nương tử ta, ông Duyệt. Thường ngày nàng ấy mở một tiệm bán ngô. Mời đi. Mời. Có biết Cam Lượng không? Tất nhiên là có biết rồi. Cam. Có ai ở thành Đông Kinh mà không biết ngày ấy đâu. Có người trông thấy hai người lần lượt vào trong nhà kho của Lạp Thác. Phu nhân này, sau khi vào kho, cô có thấy Cam Lượng ở bên trong không? Sau khi ta đi vệ sinh về thì có ngang qua nhà kho, thì thấy cửa kho không khóa. Cũng tại phu quân nhà ta cứ hay khoe khoang mấy mánh ảo thuật với ta. Thế nên ta nghĩ, không biết cơ quan của buổi diễn hôm nay là gì. Ta muốn vào xem thử xem, rồi thắng chàng ấy một lần. Cứ suốt ngày không chịu thua thôi. Ngươi đi vào bằng cách nào? Ta đang xem biểu diễn thì nàng ấy đi đâu mà mãi vẫn chưa về. Ta mới phải đi tìm nàng ấy, vào nhà kho của Lạp Thác xem thượng. Thấy nương tử ta còn phát hiện ra nhiều cơ quan với bí thuật hơn cả ta. Đừng ở đó yên thiên với ta. Sau khi hai người đi vào thì Cam Lượng không thấy đâu. Hai người đã làm gì hắn rồi? Ta không đập Cam đại quan nhân mà. Lúc đi vào ta cũng không thấy ngày ấy. Có phải sao màn thú gì hơn? Trên sân khấu nhiều không? Mấy thứ như cơ quan thì không nên nhìn. Nhìn rồi lại xem kịch thì chẳng còn gì hay cả. Ngươi có phải yêu quái hai đầu không? Ta không phải yêu quái hai đầu. Ngươi không hỏi ta yêu quái hai đầu là gì sao? Ta biết yêu quái hai đầu mà. Ai cũng nhìn thấy hết. Ta vào đến hát nghe ngóng rồi. Trong vở kịch này hôm nay không có vai nào là yêu quái hai đầu. Còn yêu quái hai đầu đó không phải do người trung tính khác diễn. Vậy ngươi nói xem, có khi nào Cam đại quan nhân biến mất là do con yêu quái hai đầu đó không? Có thể lắm. Có khi nào chính Cam đại quan nhân đóng vai yêu quái hai đầu không? Triệu Bất Du, đừng ăn nói linh tinh nữa. Chàng thấy rồi à, cái gì mà ma quỷ kêu quái chứ. Bọn ta chỉ đến hóng hớt trò vui thôi. Mấy cái khác đều không biết. Thất lễ rồi. Tại sao tay áo của cô lại ướt? Hai bọn ta chen vào giữa đám đông, kết quả là đụng rớt một giỏ đấy đây. Dính phải ít mật ong. Đây có dính đâu. Ta rửa rồi. Vậy cũng hết cách. Đêm nay đừng ai hòng được chơi vui vẻ. Yên lặng. Nghe vừa rồi, trong rạp đã xảy ra một vụ việc kinh hoàng. Cam Lượng, tuần phán tả quân của phủ Khai Phong, đã mất tích. Mất tích sao? Một yêu quái hai đầu trong Lạp Thác có liên quan một tiết đến sự biến mất của Cam Lượng.
Sao mà nghe đáng sợ quá. Người biết chuyện báo lên trên ắt sẽ được thưởng lớn. Thế mà Cam Đại quan nhân lại mất tích. Đúng là tin tốt ngàn năm. Tin xấu. Hễ là người buôn bán nhỏ, ai mà không sợ Cam Đại quan nhân chứ. Đúng thế. Và ai có thê tử, con gái mà chẳng phải trúng Cam Đại quan nhân. Ăn nói cẩn thận. Rốt cuộc Cam Đại quan nhân gặp chuyện gì thế? Gặp quả báo kiếp này rồi phải không? Chuyện xét xử vụ án thì sao? Thực sự sẽ thưởng tiền sao? Ta có nhìn thấy. Ông thấy rồi à? Ông ta còn tránh được kìa. Có phải là thấy được thật không? Chắc chắn là giả vờ. Đại nhân, ông đã nhìn thấy à? Tên yêu quái hai đầu đó đeo mặt nạ, không biết rõ là ai. Nhưng mà có một nữ tử cứ đi theo yêu quái hai đầu suốt. Thiết xích, nào tránh đường. Có phải cô ta không? Đúng. Ông đã thấy những gì? Đại nhân, có phát hiện mới. Một cơ thể, hai cái đầu. Ông buồn vừa được nói với ta. Ông ta trông thấy phu nhân ngươi luôn đi theo yêu quái hai đầu đến sân khấu kịch Kinh Điếu ở chỗ này. Vậy thì phu nhân Triệu gia, yêu quái hai đầu đâu rồi? Ai đã đóng vai yêu quái hai đầu? Nói đi. Cố trùng sứ. Là ta. Ta đóng. Không phải ngươi nói mình không phải yêu quái hai đầu sao? Sao lại nhận rồi? Hôm nay là ngày kỷ niệm 15 năm ta và nương tử quen nhau. Ta ở sau sân khấu đánh hát, thấy ông bộ đồ này quá, chỉ là muốn làm nương tử nhà ta thích thú thôi. Nhưng liệu có một khả năng khác, là Cam Lượng bám theo nương tử ngươi, có ý đồ làm chuyện khiếm nhã với nương tử ngươi. Sau đó ngươi vội vàng xông vào giết hắn ta không? Không hề thế rồi giấu thi thể của hắn ta trong yêu quái hai đầu này, cộng tới đây dứt xác. Cố trùng sứ, ngài hiểu lầm rồi. Bọn ta chưa từng gặp Cam Lượng. Thiết xích, có. Lục soát. Dân, nhất là ở dưới nước. Tất cả lục soát cho ta. Các ngươi tìm dưới nước đi. Một mạng người đấy. Dặm Phúc, có. Dạng Thôi Ti, đừng tìm hai người cái ngươi. Mở nó ra xem có gì bên trong. Rõ. Gì cơ? Là pháo hoa. Chỉ là một cách pháo hoa mà đã căng thẳng thế à? Thì ta đang nghĩ, muốn cho nương tử một niềm vui bất ngờ kiểu bất du. Đừng giải thích nữa. Cam Đại quan nhân mất tích, Phủ Khai Phong điều tra vụ án, nóng lòng muốn bắt người nhưng không bắt được. Cuối cùng vẫn phải tìm người chịu tội thay thôi. Dân thường thấp bé như bọn ta, các ngài muốn bắt, muốn giết thì cũng chỉ cần một câu nói thôi. Cô ăn nói cho cẩn thận. Cô đang vu khống Phủ Khai Phong bọn ta đi. Cam Đại quan nhân là người Phủ Khai Phong còn gì. Thường ngày hoành hành khắp đường phố, kiếm được một lý do là phạt tiền người ta, đập phá cửa tiệm người ta, nói một câu trái ý là muốn đánh người. Đúng thế. Phải đó. Phủ Khai Phong chỉ giỏi khiết người ta thôi. Ngài thấy đấy,
Không phải ta bị đập đâu đó. Nương tử, nàng đừng nói nữa. Phủ Khai Phong bọn họ cùng một ruột cả. Ngươi nói gì cơ? Phủ Khai Phong đánh người kia. Thế nên ta nói rồi, có mà lấy hai chúng ta ra làm kẻ chịu tội thay. Cam Lượng tự tạo nghiệp, còn lấy phu thê nhà người ta ra chịu tội thay. Phải đấy, thậm chí Cam Lượng còn đánh gãy chân sư huynh. Tang Phủ Khai Phong cũng có đứng ra giải biết đâu. Quan chức bảo vệ lẫn nhau, xảy ra chuyện thì tìm người chết thay. Các người muốn hành hạ cô ấy tới bao giờ? Dù có không tìm ra gì thì đôi phu thê này cũng chết chắc rồi. Đúng đấy, phải đó, quan chức bảo vệ nhau mà. Đại nhân đã tìm hết rồi, không thấy gì hết. Thả người đi, thả người ta ra đi. Thả người đi, cô nương nhà người ta vô tội. Rút lui thôi. Đại nhân, cứ rút lui vậy à? Rút thôi. Ta tha chờ lát nữa đi trả đồ diễn. Kỷ niệm 15 năm. Rất xin lỗi. Tránh ra, tránh hết ra. Giải tán đi thôi. Làm việc nào? Cô nương về nhà đi. Kiết sức, có đây. Đưa các huynh đệ về nghỉ ngơi đi. Vâng, chắc chắn đôi phu thê kia có vấn đề. Sao ngài lại thả bọn họ? Trong rạp có bao nhiêu người như thế? Dựa vào đâu mà hai người họ nói vài lời là có thể kích thích đám đông? Bởi vì Cam Lượng tiếng xấu đồn xa. Về cơ bản ta chắc chắn là hắn đã chết rồi. Vậy nếu không tìm ra thì cứ coi như hắn ta mất tích đi. Mất tích thì chúng ta cứ tìm. Tìm mãi. Đặt xuống. Rồi. Lưỡi dao sắc đâm vào phổi, sau đó đâm chéo lên trên, vào trái tim. Như thế máu trong lòng ngực sẽ không chảy ra ngoài vết thương, nhưng sẽ tràn vào lòng ngực với thể tích lớn. Thủ đoạn và cách dùng đao này không phải thứ mà người bình thường biết. Đại ca, tẩu tẩu, vậy thôi, ra ăn sáng nào. Lạ ghê, mới sáng ra hai người đã đi đâu rồi? Diệu huynh, Kiều huynh, là ta, Trương Đạch Đoàn này. Ta vẫn đang tìm kiếm Thế Hồn mà huynh nói. So với việc ở trong đồ hòa diện cả ngày, chi bằng đi ra ngoài, vẽ lại những cảnh tượng ngay trước mắt biết đâu. Sẽ có câu trả lời phải tốt quá rồi. Vậy huynh mau vẽ đi nhé. Rảnh thì đến tìm ta nhé.
Vạn Phúc. Đại nhân, sao rồi? Ta đã chia hết người của chúng ta đi canh giữ ở cách nơi rồi. Phía trên cũng lạ thật. Đột nhiên tăng phòng vệ ở sông Biện. Bảo làm gì thì cứ làm thôi. Dạ dân. Hạ cục bùn xuống. Cục bùn. Đại nhân nhìn kia, sắp gia vào rồi. Hạ cục bùn xuống đi. Cục bùn sắp gia vào cầu rồi. Hạ xuống đi, nhanh lên. Mau xoay bánh lái. Xoay đi, xoay bánh lái nhanh lên. Mau đổi hướng, sắp gia vào rồi. Thiên đến kìa. Hạ cục bùn. Mau hạ cục bùn đi. Mau đứng dậy, đứng lên đi. Có chuyện gì thế này? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tháo dây đi. Mau lên. Quay ngang thuyền lại. Mau lên. Đánh ngang về bên trái. Mau lên. Mau quay ngang thuyền đi. Ở đó có một chiếc thuyền. Đi ra đi. Mau đi ra. Đi ra đi. Mau đi ra đi. Đỡ cục bùn. Mau ra đỡ cục bùn đi. Đóng lấy dây thừng này. Đi qua rồi. Cuối cùng cục buồm cũng hạ. Thuyền đi qua rồi. Nguy hiểm quá. Thuyền đâu? Sao vẫn chưa ra? Giữa ban ngày lấy đâu ra sương mù thế? Sương mù kìa. Có sương mù rồi. Sương mù từ đâu thế không biết. Nhìn kìa, sương mù dày đặc quá. Phải đấy, không nhìn rõ cái gì nữa. Đùng một phát toàn là sương mù. Ra bên đó xem thử đi. Hình như ở đó có sương mù đấy. Đúng thế, chẳng nhìn rõ gì hết. Dày đặc quá, rốt cuộc xảy ra chuyện gì vậy? Nhìn đằng kia kìa. Đó là cái gì vậy? Thứ gì đang phát sáng trong sương mù kia? Đây là điềm lành đó. Là mây ngũ sắc kìa. Trời ban điềm lành. Có điềm lành xuất hiện chứng tỏ hoàng thượng đức hạnh cao quý. Là phúc của Đại Tống ta. Đây là điềm lành ư? Là phúc của chúng ta đó. Điềm lành xuất hiện. Điềm lành xuất hiện rồi. Tiếng gì vậy? Có thứ gì đó. Sao lại có người thét lên? Là người chết người rồi. Là sát người. Có kẻ giết người. Gần đây, Trung Quốc đã mở chế độ miễn thị thực 144 giờ cho rất nhiều quốc gia. Vậy bạn có biết thời Tống cũng cực kỳ nỗ lực phát triển, là một triều đại rất có đầu óc kinh doanh không? Vào thời Tống, việc giao thương buôn bán vô cùng sôi nổi. Nền kinh tế hàng hóa phát triển đã mang lại nguồn thu thuế khổng lồ cho chính phủ. Cùng với sự phát triển nhanh chóng của kỹ thuật đóng tàu và hàng hải, vô số người nước ngoài đã đi thuyền để tới đây làm ăn, tạo nên khung cảnh cực kỳ phồn thịnh. Nhà sử học kinh tế Ang-Madison từng ước tính GDP thời nhà Tống chiếm 22,7% tổng GDP thế giới vào thời điểm đó. Có thể nói, nền kinh tế thời Tống là một sự tồn tại đáng chú ý trên thế giới lúc bấy giờ.